Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã đến với kênh Thủy Sinh Green Happiness. Và hôm nay mình khoe với các bạn về chiếc bể Salotang mà mình mới đi mua thanh lý được của người bạn của mình. Phải nói đây là một chiếc bể rất là đẹp. Nó được sản xuất bởi đơn vị Luân Ni Công ở trong Sài Gòn. Bạn mình ở Hà Nội mà lại còn phải đặt bể ở trong Sài Gòn ship ra để các bạn biết là chơi cầu kỳ như nào rồi đấy ạ. Đây, các bạn nhìn xem này. Rồi, kính này, cắt chuẩn đét luôn ạ, mài rất là đẹp. Rồi là đường keo mỏng dính. Thế nhưng mà chúng ta nhìn kỹ chúng ta thấy có tức mắt không? Đây này, những cái vết ố trắng trắng này, đây chính là cặn canxi. Các bạn biết là cặn canxi thì ở Hà Nội này, ở miền Bắc thì chắc là anh em chơi cá chơi thủy sinh thì không còn lạ gì nữa. Bởi vì là nước nôi ở ngoài này thì nó nhiều cặn canxi lắm. Do là cái nền tảng địa chất của miền Bắc Việt Nam là trên cái địa hình đá vôi nhiều mà. Thế nên là trong nước ăn hàng ngày của chúng ta là luôn luôn có cái hàm lượng canxi tương đối là cao. Thế thì khi mà chúng ta chơi thủy sinh này hay là chơi cá cảnh này thì chúng ta thường thấy hiện tượng là cặn canxi nó đóng bám ở trên thành bể. Và bình thường thì chúng ta xử lý rất là đơn giản bằng việc là hàng ngày chúng ta có thể lấy một cái khăn rẻ mềm này hoặc là dùng tay này, chúng ta miết vào cái phần thành kính này để loại bỏ những cái lớp cặn canxi bám vào thành bể hàng ngày. Thế nhưng mà chiếc bể này của người bạn mình thì cũng bị bỏ không một thời gian rồi. Thế nên là những cái lớp cặn canxi nó đã bám trắng vào đây. Và bây giờ mình dùng rẻ lau đi thì lúc sau nó lại hiện ra. Thế nên là mình sẽ phải xử lý nó một cách triệt để hơn trước khi làm một video set bể để khoe với các bạn về con bể này. Và nhân tiện vì thế mình cũng chia sẻ luôn về một số kinh nghiệm của mình khi mà vệ sinh bể để loại bỏ được hoàn toàn những cái cặn canxi bẩn này ra khỏi bể của chúng ta. Cách thứ nhất, dùng vũ lực, chắc hẳn nhiều người cũng biết. Đấy là mình dùng một cái dao dọc giấy ở đây. Các bạn mình thường dùng cái loại lưỡi dao bản lớn như thế này này. Và mình sẽ lấy một cái lưỡi dao mới ra nhé. Các bạn lưu ý, chúng ta dùng một cái lưỡi dao mới. Và sau đó thì chúng ta sẽ cầm vào đây. Lưỡi dao bản to như thế này thì cầm an toàn hơn. Cẩn thận tránh bị đứt tay thì rất là nguy hiểm. Và với lưỡi dao mới này thì chúng ta hoàn toàn có thể cọ vào những cái phần kính. Đây, những cái phần mà mảng cặn canxi này chúng ta cọ một cách rất là đơn giản và làm sạch được chúng tương đối là dễ dàng. Tuy nhiên cách này thì nó tương đối là mất công và chúng ta sẽ thấy là khá là mất thời gian để làm vệ sinh một chiếc bể. Đặc biệt là với những chiếc bể kích cỡ lớn thì cũng không hề đơn giản tẹo nào. Thế thì cách này thì thường đã áp dụng trong trường hợp là những vết cặn, vết ố nhỏ này, hoặc là trong trường hợp khi mà chúng ta đang chơi bể mà vẫn còn đang có cá cây ở bên trong thì cách này sẽ là cách mà tuyệt đối an toàn, bởi vì nó thuần túy chỉ là tác động cơ học thôi mà. Còn một cách khác nữa thì mình cũng thường hay sử dụng, đó là dân gian thường hay gọi là vắt chanh bỏ vỏ. Còn đây anh em chúng ta là vắt chanh giữ lại vỏ nhé. Vừa có nước chanh để uống trong những ngày hè nóng nực như này phải nói là hết sảy luôn ạ. Còn cái lớp vỏ chanh chúng ta vắt xong thì chúng ta hãy dùng cái lớp vỏ đấy, chúng ta chà vào những cái phần cặn canxi ố ở đây. Và sau đó thì là chúng ta đợi khoảng một vài phút. Sau đó thì chúng ta lấy rẻ, chúng ta lau, chúng ta cọ đi thì là sẽ sạch tương đối được. Mình đánh giá là nó cũng chỉ ở mức khoảng tầm 70% thôi. Và phải làm vài lần thì nó mới có thể sạch hết được. Cách này cũng tương đối là mất công, nhưng được cái là cũng khá là an toàn. Bởi vì là axit trong quả chanh thì trong cái phần vỏ chanh thì nó cũng không còn đáng kể là bao nhiêu cả. Và vì vậy nó cũng sẽ không ảnh hưởng đến cây và cá trong chiếc bể các bạn. Nếu mà chúng ta phải vệ sinh nhiều bể thì chắc là chúng ta không thể vắt nhiều quả chanh được, như vậy lãng phí lắm. Thì thay vì đó thì mình có thể là các bạn thay bằng giấm ăn thì cũng là một cái giải pháp mà được nhiều anh em sử dụng. Nhưng mà mình thì khi mà có nhiều bể ấy, thì mình tìm kiếm một cái giải pháp triệt để hơn. Thì mỗi một cái lần phải vệ sinh bể như thế này này thì mình bao giờ cũng sử dụng một cái loại chúng ta gọi là dung dịch tẩy cặn canxi ở trên kính. Loại này thì bạn mua hàng nào cũng được, các bạn cứ search Google ra hoặc là ra mấy cái hàng bán đồ kim khí đấy, bán đồ chất tẩy rửa, hỏi mua cái loại mà tẩy cặn canxi ở trên kính. Loại này thì người ta bán không phải để cho mấy anh em chơi bể cá đâu, mà là cái mục đích chính là cho mấy ông mà làm vách kính trong nhà tắm ấy. Thì các bạn biết là cái vách kính trong nhà tắm nó rất hay bị bám cặn canxi lên, trông nó thành cả một cái lớp mờ đục, trông mất thẩm mỹ. Thế thì người ta sẽ sử dụng cái chất tẩy này và thậm chí là tẩy được cả trên kính ô tô luôn. Thế nhưng mà chất tẩy này nói chung nó là một cái chất tẩy mạnh và độc hại. Thế nên là chúng ta khi mà chúng ta sử dụng thì chúng ta phải đeo găng tay vào. Và chúng ta sẽ chỉ vệ sinh bể khi mà bể của chúng ta đã rút hết nước và bắt hết cá cây ra thôi. Còn chúng ta không vệ sinh cho những chiếc bể mà đang thả cá cây nhé các bạn nhé, nó sẽ không an toàn. Thế thì khi mà vệ sinh thì chúng ta chỉ việc là đổ cái chất tẩy rửa này ra một cái tấm mút. Đây mình có một cái tấm mút ở đây.
Đây, như là một cái mút rửa bát thôi. Cái này thì chắc anh em nhà có nóc thì hay quen với cái sản phẩm này rồi. Chúng ta đổ nó vào cái mút này, sau đó chúng ta lau, chúng ta chà vào những cái phần mà có cặn canxi bám. Đến khi nào mà sạch thì thôi. Và cách làm cũng rất là đơn giản. Đầu tiên chúng ta nhớ đeo găng tay vào các bạn nhé. Đây, chúng ta đeo găng tay vào. Đây các bạn thấy những cái phần cặn canxi này này. Đấy, bây giờ chúng ta đổ cái dung dịch này ra và chúng ta thấy cặn ở đâu là chúng ta lau vô đó. Đấy, các bạn thấy chưa? Lau vô phát là nó sạch luôn. Chỉ cần một số thao tác đơn giản, chỉ mất có vài phút thôi là chúng ta đã có thể vệ sinh sạch sẽ chiếc bể này. Sáng bong kin kít rồi. Bây giờ chuẩn bị sẵn sàng để chúng ta set bể thôi. Và video set chiếc bể này thì mình cũng sẽ chia sẻ trên kênh Green Happiness trong thời gian tới. Vì thế là các bạn đừng quên đăng ký kênh và ấn nút chuông để có thể ủng hộ mình và xem thêm nhiều video trên kênh Green Happiness các bạn nhé. Đến đây thì mình xin phép được kết thúc video rồi. Cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại trong những video lần tới. Xin chào tạm biệt.